Top 6 lý do khiến bạn bị từ chối e-visa Việt Nam. Bị từ chối e-visa mặc dù bạn đã cung cấp đầy đủ các loại giấy tờ. Tại sao làm đúng quy trình nhưng vẫn bị rớt visa? Hồ sơ bị treo mãi không được duyệt, lý do là gì? Xin chào mọi người, mình là Nhật Uyên. Chào mừng mọi người quay trở lại với kênh YouTube của Tân Vân Lan Travel, nơi chia sẻ những thông tin về du lịch, visa và những thủ tục nhập cảnh cho người nước ngoài. Nếu bạn chuẩn bị xin e-visa Việt Nam cho người nước ngoài về Việt Nam, đừng bỏ lỡ video này nhé. Hệ thống visa điện tử Việt Nam đã được chính phủ triển khai vào tháng 2 năm 2017 nhằm đơn giản hóa các thủ tục xin visa cho công dân quốc tế. Với hình thức này, bạn chỉ cần đăng ký trực tuyến và có thể dễ dàng xin visa nhập cảnh vào Việt Nam. Đặc biệt, vào ngày 15 tháng 8 năm 2023, visa điện tử ký hiệu là EV đã được nâng cấp, có thời hạn lên đến 90 ngày, áp dụng cho công dân của mọi quốc gia và các vùng lãnh thổ trên thế giới. Nhưng, liệu thực sự có dễ dàng như vậy hay không? Dù quy trình đã thuận lợi hơn, nhưng nhiều người vẫn gặp khó khăn và không biết tại sao lý do hồ sơ mình bị từ chối, mặc dù đã làm theo đúng quy trình và nộp đầy đủ các giấy tờ. Để giải đáp những thắc mắc này, hãy cùng mình tìm hiểu những lý do phổ biến nhất và cách khắc phục để tránh bị từ chối khi xin e-visa nhé. Lý do đầu tiên cũng là lý do phổ biến nhất khiến cho e-visa bị từ chối, đó chính là tải ảnh lên không đáp ứng theo nhu cầu, đặc biệt là ảnh chân dung và mặt thông tin hộ chiếu. Trong trang đăng ký visa không có thông tin cụ thể về kích thước ảnh hoặc định dạng, vì vậy đã có một số người đã không tải ảnh lên đúng chuẩn và dẫn đến bị từ chối e-visa. Và đây là một số quy tắc cần lưu ý khi tải ảnh lên hệ thống. Đầu tiên là ảnh chân dung. Kích thước ảnh phải là 4x6cm hoặc là 2x2 inch, định dạng ảnh phải là JPEG và dung lượng không vượt quá 2MB. Phông nền phải là phông nền trắng, ảnh phải được lộ tai, trán và không được đi trang sức và không được đeo kính trong ảnh. Tiếp theo là ảnh trang thông tin mặt hộ chiếu, phải rõ nét và hiển thị đầy đủ các dòng y cao, mã số ổ cuối mặt hộ chiếu. Và đặc biệt, e-visa Việt Nam chỉ áp dụng cho hộ chiếu phổ thông, còn hộ chiếu khẩn cấp và giấy thông hành thì không được chấp thuận. Visa có thể bị từ chối nếu như thông tin khai báo không chính xác. Điều này dễ xảy ra nếu như bạn điền sai số hộ chiếu, ngày tháng năm sinh hoặc họ và tên. Ví dụ như tên của bạn có chứa ký tự đặc biệt nhưng bạn lại không khai trùng khớp với hộ chiếu thì điều này sẽ dẫn đến bị từ chối e-visa. Để tránh những lỗi này, bạn cần điền đầy đủ và chính xác họ tên, cả họ và tên đệm, đảm bảo trùng khớp với dòng y cao trên hộ chiếu. Nếu thông tin không khớp, ngay cả khi được cấp e-visa, bạn cũng có thể bị từ chối lên máy bay hoặc nhập cảnh. Tiếp theo là sử dụng đúng định dạng ngày sinh là ngày, tháng, năm. Đặc biệt là kiểm tra đúng số hộ chiếu và ngày hết hạn của hộ chiếu. Lý do thứ ba, bị đưa vào danh sách đen, blacklist. Nằm trong danh sách đen của lãnh sự Việt Nam là một trong những lý do khiến cho e-visa của bạn bị từ chối. Nhiều người đã không nhận ra rằng mình đã bị đưa vào danh sách đen cho đến khi e-visa bị từ chối. Nếu bạn đã từng vi phạm một trong những quy định nhập cảnh như là ở quá hạn, làm việc không có giấy phép hoặc liên quan đến các hoạt động vi phạm pháp luật thì bạn sẽ bị từ chối e-visa. Nếu như bạn nghi ngờ mình nằm trong trường hợp này thì hãy tìm kiếm sự tư vấn từ một đại lý visa uy tín hoặc luật sư để kiểm tra với cơ quan nhập cảnh trước khi nộp visa nhé. Lý do thứ tư, đây là lý do quan trọng khiến cho e-visa của bạn bị từ chối, đó chính là xin e-visa khi đang ở Việt Nam. E-visa Việt Nam là e-visa chỉ được cấp cho người nước ngoài khi người nước ngoài đang ở ngoài lãnh thổ Việt Nam. Khi bạn xin e-visa đang ở Việt Nam thì visa của bạn sẽ bị từ chối. Bạn chỉ nên nộp e-visa mới khi đã xuất cảnh khỏi Việt Nam. Theo hướng dẫn của Cục Quản lý xuất nhập cảnh thì điều kiện để được cấp e-visa như sau. Thứ nhất, người nước ngoài đang ở nước ngoài. Thứ hai, có hộ chiếu hợp lệ. Và cuối cùng là không thuộc các trường hợp chưa cho nhập cảnh theo quy định tại Điều 21 của Luật Xuất cảnh, Nhập cảnh, Quá cảnh, Cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam. Thứ năm, đó là quốc gia của bạn nằm trong danh sách quốc tịch khó. Mặc dù e-visa Việt Nam đã mở rộng cho tất cả các quốc gia và vùng lãnh thổ, nhưng nếu như bạn là một trong những quốc tịch khó này như Iran, Iraq, Palestine thì vẫn còn một số hạn chế nhất định. Đối với các quốc gia này thì thời gian xét duyệt thường sẽ lâu hơn và tỷ lệ đậu thấp hơn do yếu tố về an ninh và quan hệ ngoại giao. Người nộp đơn từ các quốc gia này cần phải bổ sung thêm nhiều thông tin về mục đích nhập cảnh để tăng tỷ lệ đậu cao hơn. Lý do thứ 6, đó là lý do cuối cùng, thanh toán visa không thành công. Một trong những lý do đơn giản khiến cho e-visa của bạn bị từ chối đó chính là chưa hoàn thành thanh toán visa. Bạn hãy kiểm tra thanh toán trạng thái trên Cục Quản lý xuất nhập cảnh để kiểm tra. Nếu trạng thái không phải là đang xử lý thì bạn cần phải hoàn thành thanh toán lại để cho quy trình tiếp tục được duyệt nhé. Vậy là mình đã chia sẻ cho các bạn 6 lý do khiến cho e-visa bị từ chối. Dù quy trình xin e-visa Việt Nam rất dễ và thuận tiện, nhưng nếu như các bạn không nắm rõ các yêu cầu về quy trình cũng như thủ tục thì các bạn sẽ gặp phải những sai sót không đáng có. Hy vọng qua video này sẽ giúp cho các bạn tránh được những lỗi sai sót đó và có một hành trình suôn sẻ đến Việt Nam nha.
Nếu có bất kỳ thắc mắc nào, đừng ngần ngại để lại câu hỏi dưới video hoặc liên hệ qua Tân Vân Lan Hotline để được hỗ trợ nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay. Nếu như các bạn thấy video này hữu ích, hãy cho mình một nút like và subscribe kênh Tân Vân Lan để theo dõi những thông tin hữu ích về visa các nước. Hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo nha.